Hello, xin chào các bạn nhé. Mình có rất là nhiều cái motor mà 3 giây này các bạn này. Motor cũ 3 giây ha. Nhưng mà mình không có biết cái dây nào để mình gắn tụ cho nó nha các bạn. Thì hôm nay hướng dẫn cho các bạn cái cách để mà xác định được cái dây để gắn tụ cho các cái motor này, và cái cách công thức để mình tính ra được cái thông số giá trị của tụ để gắn cho từng loại motor nha các bạn. Để mà xác định được những cái dây mà mình đấu tụ á, thì mình cần phải có cái đồng hồ đo đo cái sợi dây của nó nha các bạn. Thì ở đây mình cũng chưa biết nó là giá trị điện trở bao nhiêu, thì mình sẽ có cái phương pháp đo như này. Các bạn không cần phải giấy bút ghi gì hết ha. Nhiều bác hướng dẫn cho mình thì phải giấy bút ghi loằng ngoằng. Hôm nay với cái cách, nếu mà các bạn có cái đồng hồ như thế này, các bạn có thể dễ dàng mà xác định được ha. Ở đây mình để là cái giá trị điện trở 2K, mình đo thử nha các bạn. Ở đây có 3 giây thì mình cứ đo xác định bất kỳ một cái dây nào. Đây các bạn thấy là nó hiện lên là 1 kg ha, 1,1 kg nha các bạn. Dây xanh và dây đỏ 1,1 kg ha. Mình sẽ đo sang dây vàng, nó là 0,9 nha các bạn. Dây xanh và dây vàng là 0,9 thì nó tương đương với 1 kg nha các bạn. Nó có sai số cho nên mình cứ coi nó là 1 kg ha. Xanh với đỏ là 1,1 kg ha. Rồi bây giờ đỏ với vàng thì mình xác định mình được cái số bao nhiêu này. Mình đo cái mình để giá trị là 2 kg thì nó không lên, mình thử tăng lên ha, có khả năng nó vượt quá. Như vậy thì đúng rồi các bạn này, mình để giá trị là 20 kg ha, mình để giá trị 20 kg các bạn, thì mình đo được là 2 kg, nó trên 2 kg một chút xíu. Vàng nè, dây đỏ ha, xanh vàng đỏ như này nha các bạn. Thì giữa dây xanh và dây vàng là 1 kg đi, 1K, xanh và đỏ là 1K, mà vàng và đỏ là 2K. Như vậy cái dây nào mà gấp đôi các bạn, gấp đôi cái dây còn lại thì nó chính là cái hai đầu của tụ ha. Thì ở trong trường hợp này các bạn sẽ đấu tụ vào dây vàng và dây đỏ nha các bạn. Tụ này tụ không phân cực ha. Rồi như vậy mình đã xác định được dây tụ. Rồi khi mà xác định được dây tụ rồi ha, thì dây nguồn 220 vào các bạn đấu với bất kỳ một bên tụ ha, và một cái dây nguồn vào đây ha, thì chắc chắn là quạt sẽ quay nha các bạn. Đây là dây nguồn 220 nè, và mình sẽ đấu với một bên của tụ nha các bạn. Đó, 220 và một bên của tụ ha, đấu như này nha các bạn. Mình sẽ để sang đây. Rồi các bạn để ý quan sát quạt ha, mình sẽ cắm nha. Đó, quạt đã quay bình thường. Thì với cái chiều này là chiều kim đồng hồ, nếu các bạn muốn đảo ngược chiều nó lại ha, thì các bạn chỉ việc đảo cái dây nguồn 220 này sang cái cọc bên kia. Ở trường hợp này nó có điện ở trong tủ đã tích điện rồi, các bạn khi đụng vào nó sẽ có phóng điện nha, các bạn phải xả trước ha. Đó, thì nếu mình muốn đảo chiều quay thì mình chỉ đảo một cái dây này thôi nha các bạn. Mình sẽ đảo sang đây thì chiều quay nó sẽ đảo ngược lại ha. Rồi đến cái motor thứ hai ha, đến cái motor thứ hai này các bạn này, mình cũng sẽ tiến hành đo ha. Mình sẽ để là 20 kg nha các bạn. Mình sẽ đo bất kỳ 2 giây,
Vì là thông số thấp mình sẽ để xuống 2 kg nha các bạn, để các bạn dễ quan sát. Như vậy ở đây nó là mình để mức 200 ôm. Đây. Ở đây nó sẽ nổi lên là 590 ôm nha các bạn, không phải 59 kg á. 500 là tức là 600 ôm ha. Mình sẽ đo dây trắng và dây xám, như vậy nó là 600 ôm. Các bạn thấy phát hiện ra điều gì không? Giống như cái hình tam giác cân nha các bạn, giống như hình tam giác cân thì như vậy mình xác định luôn là hai cái cọc này, nếu mình đo nó là khoảng 1,2 kg thì nó chính xác luôn các bạn này. Hai dây này là 1,2 kg, như vậy thì đây chính là hai dây tụ nha các bạn. Đây chính là hai dây tụ ha. Tại vì các cái motor các bạn nó không có đánh dấu màu theo cái, như vậy mình xác định được hai dây tụ ha. Mình đấu vào, mình sẽ đấu hai đầu tụ này. Mình đã đấu được hai chân tụ rồi ha, và đây là nguồn vào. Đó, như thế này nha các bạn. Có nghĩa là hai cái chân tụ á, các bạn đo lúc nào nó cũng gấp đôi cái thông số của dây còn lại nha các bạn, của hai dây còn lại ha. Như thế này là sẽ quay nè các bạn này. Rồi mình sẽ tiến hành cắm điện ha. Đó, nó đã quay. Để mà đổi chiều ha, để đổi chiều các bạn chỉ đảo ha, đảo cái dây nguồn 220 này sang cái chân tụ bên kia là sẽ đảo nha các bạn. Với cái phương pháp này các bạn xác định chân tụ rất là nhanh. Rồi đến cái đây là cái motor máy giặt nha các bạn, nó có cái công suất là 350W. Thì ở cái motor này mình cũng tiến hành đo, mình để thang đo là 20 kg, mình đo thử nha các bạn. Vì cái ôm rất là nhỏ cho nên mình hạ xuống 200 ha. Các bạn thấy nó là 26 ôm. Dây đen và dây cam, dây đen và dây cam là 26 ôm ha. Mình sẽ tiến hành đo dây đen và dây đỏ, cũng khoảng tầm 25-26 ôm. Vậy thì theo hình tam giác cân, thì dây đen sẽ là đỉnh ha, xuống hai dây cam và dây đỏ. Như vậy thì dây cam và dây đỏ phải gấp đôi là 51.7, tức là 52 ôm nha các bạn. Như vậy thì nó chính là chân tụ nha các bạn. Mình sẽ tiến hành gắn tụ cho nó ha. Ở đây thì vì công suất lớn mình sẽ dùng cái tụ đề lớn. Tụ này là tụ 13 microfarad nha các bạn. Mình sẽ tiến hành là đấu hai chân tụ nha, vào dây đỏ và dây cam. Một dây nguồn vào sẽ đấu vào dây đen. Một dây nguồn còn lại các bạn đấu với một chân tụ bất kỳ nha các bạn. Đó, như thế này motor đã khởi động chạy được rồi nè. Mình cắm điện nha. Đó, các bạn thấy motor chạy rồi nè. Đó, khi cần đảo chiều quay các bạn chỉ đảo chân tụ nha các bạn, đảo dây nguồn sang một chân tụ khác là được. Đảo bên này sang chân bên này là nó sẽ quay ngược chiều. Đây là cái nguyên lý tam giác cân nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ có chia sẻ với các bạn làm sao để mình tính được cái thông số quả tụ này ha. Mình có một cái công thức để tính các cái loại tụ cho motor 3 giây như thế này nha các bạn, rất là chuẩn xác luôn. Thì ở đây cái công thức của nó là C sẽ bằng K
K nhân cho công suất nha các bạn. Mình sẽ giải thích ha. Các bạn nhìn rõ không ạ? Thì công thức của nó là C bằng K nhân B và chia cho U bình phương. Ở đây á, các bạn sẽ có thông số hết rồi ha. K ở đây là một cái hằng số nha các bạn. Hằng số này nó sẽ từ 1.800 cho tới 5.000. B là công suất của motor nha các bạn. B là công suất của motor. Thường cái motor này nó sẽ có công suất tầm 35W nha các bạn. Các bạn để ý này, công suất quạt này thì nó có 35W này. Đó. Còn cái motor máy giặt này là 350W ha. Thì B mình đã có rồi. Ví dụ ở đây mình tính cho cái tụ của cái quạt này ha, thì B sẽ bằng là 35. U ở đây là 220, nguồn điện 220 nha các bạn. Như vậy thì mình sẽ tính được tụ của cái con thông số tụ của cái con motor này ha. Ở đây các bạn, cái K này nó là một cái hằng số từ cái giải từ 1.800 đến 5.000. Thì cái hằng số này nó phụ thuộc vào đâu? Nếu như cái hãng motor mà nó càng chuẩn, chính hãng người ta sản xuất á, thì cái tiêu hao trong cái cuộn dây điện nó không lớn, thì cái K này nó sẽ nhỏ. Như vậy mình lấy cái mức trung bình là khoảng 2.000 nha các bạn. Mình lấy mức trung bình khoảng 2.000, 2.500 ha. Thì ở đây mình sẽ có là 2.000. Các bạn nhân cho B là 35. Nhân cho 220 bình phương. Rồi sẽ tính ra ha. 2.000 các bạn nhân cho 35 này. Nhân cho 35 nó sẽ bằng 70.000 nha các bạn. Rồi bằng 70.000, 220 các bạn nhân cho bình phương nó lên thì nó sẽ bằng 44.000. 70.000 này các bạn chia cho 44.000 ha. Còn mình coi nó ra bao nhiêu nha các bạn. 70.000 các bạn chia cho 40.000. Như vậy thì cái con tụ 1.5 đến 1.75 microfarad, đơn vị là microfarad nha. Như vậy C sẽ bằng, như vậy là C sẽ bằng 1.75 microfarad nha các bạn. Đó. Tương tự như vậy thì mình sẽ tính được cái thông số tụ của cái con motor lớn này nha các bạn. Mình tính vào ha. Ở đây cái công suất của nó là 350 thì các bạn nhân lên nha các bạn. Như vậy thì mình thêm một số không ở đây nữa ha. Các bạn lấy 700.000 các bạn chia cho 44.000. Như vậy thì cái con tụ này có thể chịu được, cái motor này có thể chịu được cái con tụ khởi động là 15 microfarad nha các bạn. Ở đây nó là tụ 13. Như vậy thì cái hiệu suất của motor này nó lớn, thì các bạn có thể là giảm đi cái thông số này. Các bạn nếu mà để 1.800, tức là cái motor này nó làm được sản xuất rất tốt, thì cái hệ số K nó thấp đi 1.800 thì chắc chắn nó sẽ ra là cái tụ 13 microfarad nha các bạn. Rồi mình xin kết thúc video tại đây nhé. Nếu các bạn có bất cứ điều gì thắc mắc, các bạn để lại phần bình luận giúp mình. Mình xin chào tạm biệt nha. Chúc các bạn thành công.